Thu Thủy xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 9 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Vào cuối tháng 5, vùng trời không phận Malaysia được một phen vần vũ với cuộc bám đuôi căng thẳng giữa phi đội Malaysia và phi đoàn 16 chiến đấu cơ của Trung Quốc gây rúng động dư luận. Nhưng đó không phải là tất cả. Mới đây, những báo cáo mới nhất cho thấy thời điểm đó, chiến hạm của Trung Quốc cũng đồng thời vào vùng đặc quyền kinh tế Malaysia. Như vậy, Trung Quốc nỗ lực công kích song song vào Malaysia ở Biển Đông. Trở lại với câu chuyện Đài Loan, trước thông tin Đài Loan đòi độc lập, phía Trung Quốc lại cũng vừa cử chiến đấu cơ đến áp sát thay lời thăm hỏi. Trước sự bành trướng quyết liệt của Trung Quốc, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Anh sẽ họp bàn về màn song kiếm hợp bích ở Thái Bình Dương để kìm hãm Bắc Kinh. Ở một diễn biến khác, Iran bình thản nói việc làm giàu urani chỉ là vì hòa bình. Câu chuyện Nga-Mỹ xoay quanh an ninh mạng vẫn chưa có câu trả lời thỏa đáng khi Nga tố Mỹ chỉ cáo buộc suông chứ không nỗ lực giải quyết vấn đề. Về phía Nga, nước này đang tập trận bắn tên lửa từ máy bay ném bom ở Bắc Cực. Những thông tin đáng chú ý khác, Mỹ cân nhắc cấp thị thực cho phụ nữ dễ bị tổn thương ở Afghanistan. Liệu vụ kiện của ông Trump với các gã khổng lồ công nghệ sẽ đi tới đâu? Đợt nắng nóng ở Bắc Mỹ có thể sớm trở lại do biến đổi khí hậu. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 9 tháng 7 ngay sau đây. Trong một báo cáo mới nhất vào hôm thứ Năm ngày 8 tháng 7 của Tổ chức Sáng kiến Minh bạch Hàng hải châu Á, gọi tắt là AMTI, có trụ sở tại Washington, đã kể rõ việc Trung Quốc triển khai nỗ lực công kích song song cả trên trời lẫn dưới biển gần mỏ khí đốt Kasawari, ngoài khơi bang Sarawak của Malaysia, lặp lại thông điệp thách thức cho các hoạt động thăm dò năng lượng trong khu vực Biển Đông. Trước đó, những đòn công kích lặp lại như tầm ăn dâu này của Bắc Kinh đã chưa được báo cáo đầy đủ. Tờ South China Morning Post dẫn báo cáo của AMTI cho biết một tàu tuần duyên Trung Quốc hoạt động gần mỏ khí đốt Kasawari ngoài khơi bang Sarawak của Malaysia vào ngày 4 tháng 6, ngay sau khi một tàu đặt ống do Malaysia thuê được điều đến khu vực này. Được biết, kể từ năm 2013, lực lượng bảo vệ bờ biển Trung Quốc CCG đã duy trì sự hiện diện gần như liên tục tại cụm bãi cạn Luconia ngoài khơi bang Sarawak của Malaysia. Qua hình ảnh vệ tinh của AMTI, một tàu tuần tra lớp Giao Lai mang số hiệu 5403 đã có mặt ở khu vực gần mỏ khí đốt của Malaysia ngay khi con tàu đặt ống được thuê đi đến. Sau đó, một tàu tuần duyên Trung Quốc lớp Giao Duan lớn hơn có mã hiệu CCG 5303 đã vào sân thế chỗ và cắm cọc trên vùng biển không chịu rời đi. AMTI nói thêm, vào tuần trước, sau sự xuất hiện của tàu đặt ống thứ hai của Malaysia, tàu CCG 5303 của Trung Quốc đã tiếp tục đi ngang qua khu vực. AMTI nhận định đây ít nhất là lần thứ 3 kể từ mùa xuân năm ngoái, tàu tuần duyên Trung Quốc quấy rối hoạt động thăm dò năng lượng của Malaysia. Điều này một lần nữa chứng tỏ sự kiên trì của Bắc Kinh trong việc thách thức các hoạt động dầu khí của các nước láng giềng trong vùng đặc quyền kinh tế của họ. Lật lại sự kiện vào ngày 31 tháng 5, một sự vụ ồn ào đã gây rúng động dư luận quốc tế và giới phân tích khi Malaysia báo cáo chiến cơ của lực lượng không quân hoàng gia nước này RMAF đã phải xuất kích để bám sát, theo dõi một phi đội 16 máy bay vận tải quân sự của Trung Quốc ngang nhiên bay vào vùng biển thuộc vùng đặc quyền kinh tế của nước này ở Biển Đông mà không báo trước. Đại diện chính quyền Kuala Lumpur lên tiếng tố cáo đây là hoạt động xâm phạm không phận lớn nhất của Không quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA-AF, có thể khiến các chuyến bay dân sự trong khu vực gặp nguy hiểm. Trong khi phía Trung Quốc cho biết chuyến bay là một phần của những cuộc huấn luyện bay thường lệ và không nhắm mục tiêu vào bất kỳ quốc gia nào, cũng như tuân thủ luật pháp quốc tế. Thời điểm đó đã chưa có báo cáo đầy đủ về một động thái gây áp lực song song của Bắc Kinh vào không phận lẫn lãnh hải của Malaysia. Báo cáo cho biết, cuộc tuần tra trên không của Trung Quốc trước đó có thể không phải là một sự trùng hợp ngẫu nhiên và cho thấy Bắc Kinh sẵn sàng tham gia vào một cuộc leo thang song song để gây áp lực buộc các bên tranh chấp khác phải lùi bước. Tuy vậy, từ sự vụ ồn ào phi đội Trung Quốc xâm nhập không phận vùng đặc quyền kinh tế Malaysia vào ngày cuối tháng 5, hai nước đến nay chưa có thêm xích mích ngoại giao mới nào. Thậm chí vào cuối tháng 6, Bắc Kinh tặng 500.000 liều các loại vaccine phòng Covid-19 đến Malaysia. Trong một nỗ lực gửi thông điệp cứng rắn đến Đài Loan trong tuần này, Trung Quốc đã tiếp tục gửi một máy bay quân sự tiến vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan, thay cho lời chào hỏi, đánh dấu lần xâm nhập thứ tư như vậy trong tháng này. Động thái của Trung Quốc diễn ra trong bối cảnh chính trường thế giới đang xôn xao về những phát ngôn tung hứng qua lại giữa Mỹ và Đài Loan, trong khi một quan chức cấp cao của Mỹ gọi những hành động sát khí của Trung Quốc là thảm họa,
thì phía Đài Loan cũng tự tin khẳng định mình là một quốc gia độc lập. Tờ Taiwan News của Đài Loan cho biết, một máy bay tác chiến điện tử Thiểm Tây Y-8 của lực lượng không quân giải phóng nhân dân PLA-AF đã bay vào góc Tây Nam của ADIZ của Đài Loan. Ngay lập tức, cơ quan phòng vệ của hòn đảo đã phát cảnh báo bằng sóng vô tuyến và điều các hệ thống tên lửa phòng không theo dõi máy bay của PLA-AF. Máy bay Trung Quốc đã bị theo dõi trong vùng nhận dạng của Đài Loan vào các ngày 2, 3, 4 và 7 tháng 7. Tất cả đều gồm những máy bay quân sự động cơ phản lực cánh quạt trầm. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Bắc Kinh đã tăng cường chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào ADIZ của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam của khu vực này. Theo dữ liệu của MND, từ đầu năm đến nay, máy bay Trung Quốc đã bị theo dõi trong ADIZ của Đài Loan 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5, 22 lần vào tháng 4, 18 lần vào tháng 3, 17 lần vào tháng 2 và 27 lần vào tháng 1. Về sự vụ ngoại giao ồn ào giữa Mỹ và Đài Loan, mặc dù ông Kurt Campbell, điều phối viên Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương thuộc Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ, gọi những động thái quân sự của Trung Quốc là thảm họa, nhưng cũng khẳng định không coi Đài Loan là một quốc gia độc lập. Trong khi phía hòn đảo lại lựa chọn phớt lờ luận điểm này của Mỹ và chỉ bày tỏ cảm kích về những sự ủng hộ, đồng thời không quên lặp lại lập trường Đài Loan là một quốc gia độc lập. Liệu Bắc Kinh sẽ có những động thái quyết liệt nào hơn trong thời gian tới để đáp lời hay không? FBNC sẽ tiếp tục cập nhật. Trước những màn phô trương thế lực của Trung Quốc, Nhật Bản và Vương quốc Anh đã lưu tâm và chính thức có kế hoạch gặp mặt để bàn chiến lược giải quyết. Nguồn tin từ tờ Japan Times cho biết, các bộ trưởng quốc phòng Nhật Bản và Anh dự kiến tổ chức các cuộc đàm phán tại Tokyo vào cuối tháng này để phối hợp với các cuộc tập trận chung giữa lực lượng phòng vệ Nhật Bản và một nhóm tác chiến tàu sân bay của Anh sẽ được điều động đến Tây Thái Bình Dương. Chính phủ Nhật Bản ra thông báo Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobuo Kishi và người đồng cấp Anh Ben Wallace dự kiến sẽ thảo luận các vấn đề liên quan đến ảnh hưởng quân sự ngày càng tăng của Trung Quốc ở Biển Đông và Biển Hoa Đông, đồng thời tái khẳng định cam kết thúc đẩy một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Các nguồn tin cho biết một cuộc gặp giữa Thủ tướng Nhật Yoshihide Suga và Bộ trưởng Quốc phòng Anh Wallace cũng có thể được ấn định. Trước đó, nhóm tấn công tàu sân bay của London đã khởi hành từ Anh vào tháng 5 do tàu Nữ hoàng Elizabeth, tàu chiến lớn nhất của Hải quân Hoàng gia Anh, dẫn đầu, cùng với các tàu khu trục và một tàu ngầm. Theo lịch trình dự kiến, Bộ trưởng Quốc phòng hai nước Nhật-Anh sẽ có cuộc họp vào khoảng ngày 20 tháng 7 để điều phối các cuộc tập trận chung sẽ được tổ chức với lực lượng phòng vệ hàng hải Nhật Bản khi nhóm tác chiến tàu sân bay Anh ghé cảng Nhật Bản vào mùa thu này. Họ cũng sẽ thảo luận về việc tăng cường hợp tác quốc phòng, bao gồm phát triển động cơ cho máy bay chiến đấu tiếp theo của lực lượng phòng vệ trên không Nhật Bản. Trong một diễn biến đáng chú ý khác, thưa quý vị, thông tin Iran đã lên kế hoạch làm giàu kim loại urani lên 20% đã khiến cho Mỹ tức giận, gọi động thái của Iran là một bước thụt lùi đáng tiếc và gây lo ngại cho tình trạng đình trệ cuộc đàm phán nối lại thỏa thuận năm 2015 sẽ kéo dài. Thế nhưng mới đây, phía Iran lại bình thản lên tiếng rằng việc nước này làm giàu đến 20% độ tinh khiết urani chỉ nhằm mục đích hòa bình. Ngoài ra còn trấn tĩnh mọi sự ồn ào bằng lập trường cũ rằng Tehran sẽ đảo ngược các bước hạt nhân ngay khi lệnh trừng phạt của Mỹ được dỡ bỏ. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran Saeed Khatibzadeh cho biết, trái ngược với tuyên bố của Hoa Kỳ và các cường quốc châu Âu, biện pháp này chỉ nhằm mục đích hòa bình và nó được sử dụng tại lò phản ứng nghiên cứu Tehran. Trước đó, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA hôm thứ Ba 6 tháng 7 cho biết, Iran đã bắt đầu quá trình tăng cường sản xuất kim loại urani. Tehran cho biết họ đã thông báo cho cơ quan này về quyết định của mình. Động thái của Iran đã thu hút sự chỉ trích từ Hoa Kỳ và ba cường quốc châu Âu đã đàm phán với Tehran kể từ đầu tháng 4 nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân được thành lập năm 2015. Với điều khoản Iran chấp nhận hạn chế chương trình hạt nhân của mình để đổi lấy việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt từ quốc tế. Washington dưới thời cựu Tổng thống Trump đã đơn phương rời khỏi thỏa thuận cách đây 3 năm và Iran đã đáp trả bằng cách dần dần vi phạm các hạn chế hạt nhân của mình. Các quan chức Mỹ và châu Âu hôm thứ Ba đã tuyên bố rõ ràng rằng quyết định mới nhất của Iran sẽ làm phức tạp và có khả năng là đưa các cuộc đàm phán gián tiếp giữa Mỹ và Iran về thỏa thuận hạt nhân vào ngõ cụt. Liên quan đến sự căng thẳng trong mối quan hệ Nga-Mỹ vì các cuộc tấn công mạng chưa rõ thủ phạm, Điện Kremlin của Nga vừa thông báo gần đây đã ghi nhận những cáo buộc vô lý của Mỹ chống lại Nga liên quan đến tội phạm mạng, trong khi Moscow đã liên tục đề nghị khôi phục đối thoại với Washington về các vấn đề an ninh thông tin, nhưng cho đến nay vẫn chưa có câu trả lời rõ ràng nào từ Hoa Kỳ về một cuộc đàm phán mặt đối mặt một cách nghiêm túc về vấn đề này. Chúng tôi liên tục bị buộc tội tấn công phá hoại lợi ích của hầu hết các nước phương Tây, nhưng cho đến nay nhiều đề xuất của chúng tôi về việc nghiêm túc bắt đầu một công việc chung để giải quyết các vấn đề mới nổi và đối phó với những khó khăn thực sự đã không được thực hiện, cũng không có một phản ứng cụ thể nào.
Phát biểu của ông Lavrov đưa ra sau khi Cơ quan An ninh Quốc gia Mỹ NSA, Cơ quan An ninh mạng và Cơ sở Hạ tầng Mỹ CISA, Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI và Trung tâm An ninh mạng Quốc gia của Vương quốc Anh NCSC công bố một báo cáo. Trong đó, họ cáo buộc các cơ quan tình báo Nga đã thực hiện ra một loạt các cuộc tấn công mạng trong năm 2019 đến năm 2021. Hôm thứ Ba ngày 6 tháng 7, truyền thông Mỹ tuyên bố nhóm tội phạm mạng Cozy Bear của Nga đứng sau vụ tấn công mạng nhằm vào Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng hòa RNC của Mỹ. Trong hội nghị thượng đỉnh ngày 16 tháng 6 tại Thụy Sĩ, Tổng thống Nga Putin và Tổng thống Mỹ Biden đã đồng ý khởi động các cuộc đàm phán song phương về an ninh mạng trước một số cuộc tấn công mạng cấp cao nhằm vào cơ sở hạ tầng của Mỹ. Trong đó, các quan chức Mỹ nghi ngờ có sự tham gia của Nga, bất chấp Moscow nhiều lần phản đối. Trong một thông tin đáng chú ý khác cũng liên quan đến Nga, theo thông báo được đưa ra vào thứ Năm 8 tháng 7, các máy bay ném bom chiến lược Tu-160 và Tu-95MS của Nga đã tiến hành phóng tên lửa hành trình vào các mục tiêu ở trường bắn Bắc Cực trong cuộc tập trận bắn tên lửa. Trang tin TASS dẫn nguồn thông báo cho biết trong cuộc diễn tập bay chiến thuật, các phi hành đoàn của máy bay ném bom chiến lược Tu-160 và Tu-95MS đã tiến hành phóng tên lửa hành trình trên không vào các mục tiêu trên đất liền tại một trường bắn ở khu vực Bắc Cực. Đồng thời cho biết thêm rằng các vụ phóng được tiến hành thường xuyên và hoàn thành xuất sắc trúng vào các mục tiêu. Các máy bay đã cất cánh từ một sân bay ở vùng Saratov và bay được quãng đường hơn 4.000 km. Cùng với việc phóng tên lửa, các biên đội máy bay ném bom Tu-95MS của đơn vị hàng không tầm xa AIMR của Nga đã tập luyện kỹ năng bắn từ súng hơi tại một trường bắn ở vùng Irkutsk. Các cuộc tập trận thường xuyên có sự tham gia của các máy bay Tu-160, Tu-95MS và Il-78 sẽ kéo dài đến ngày 9 tháng 7 theo giờ địa phương. Thưa quý vị, việc Mỹ rút quân Afghanistan sau cuộc chiến kéo dài gần 20 năm vẫn dẫn đến vô số rủi ro về an ninh và nhân đạo. Mới đây, chính quyền ông Joe Biden đã có ý định tăng thị thực dành cho những đối tượng có thể sẽ là mục tiêu của Taliban sau khi quân đội Hoa Kỳ rút hoàn toàn về nước. Sau khi các quân đội nước ngoài rút khỏi Afghanistan, cuộc sống của các nữ chính trị gia, nhà báo và các nhà hoạt động sẽ bị đe dọa nghiêm trọng. Thực tế, nhiều nữ cảnh sát, phóng viên, thẩm phán và nhân viên y tế đã bị Taliban ám sát vì cho rằng nhóm những phụ nữ này thách thức những chuẩn mực xã hội mà phiến quân này đề cao. Dưới thời Taliban, phụ nữ không có quyền đảm nhận các vai trò công ích cũng như hoạt động ở bên ngoài. Họ không được đi học hoặc đi làm, phải che kín cơ thể và không được rời nhà mà không có người thân là nam giới bên cạnh. Mọi hành vi được cho là vi phạm đạo đức này sẽ bị xìa xói và ném đá. Trước tình hình trên, các nhóm nhân quyền đã yêu cầu Nhà Trắng đẩy nhanh chính sách sơ tán hàng nghìn người Afghanistan sau khi Mỹ rút quân vào tháng này. Trong đó yêu cầu chính quyền ông Joe Biden bổ sung thêm 2.000 thị thực dành riêng cho phụ nữ dễ bị tổn thương và những người hoạt động vì phụ nữ trên Afghanistan. Teresa Caso, giám đốc Minas List, tổ chức ủng hộ sự hiện diện của phụ nữ trong các chính phủ thế giới, cho biết sự sống của các nữ lãnh đạo và các nhà hoạt động đang bị đe dọa mỗi ngày. Nhà Trắng từ chối bình luận về vấn đề cấp thêm thị thực cho những nhà bảo vệ quyền phụ nữ Afghanistan. Vào chiều ngày 8 tháng 7, theo giờ Mỹ, Tổng thống Joe Biden sẽ có bài phát biểu về kế hoạch rút quân và dự kiến sẽ đề cập đến quyền lợi của phụ nữ. Một quan chức Mỹ cho biết, chính quyền sẽ không chỉ bảo vệ phụ nữ đang bị đe dọa, mà còn xem xét cả đối tượng nam giới và dân tộc thiểu số đang làm việc trong các ngành nghề có nguy cơ cao. Một thông tin khác liên quan đến Hoa Kỳ, thưa quý vị, mới đây, chính quyền ông Joe Biden tuyên bố sẽ không dỡ bỏ ngay lập tức bất kỳ hạn chế đi lại quốc tế nào, ngay cả khi họ đang phải đối mặt với phản đối gay gắt từ giới kinh doanh và các nhà lập pháp Hoa Kỳ. Vào tháng 6, Nhà Trắng đã khởi động các nhóm chuyên gia phối hợp liên ngành với Liên minh châu Âu, Vương quốc Anh, Canada và Mexico để tìm ra các phương án dỡ bỏ hạn chế đi lại một cách an toàn. Tất cả kế hoạch đều được các chuyên gia y tế và sức khỏe cộng đồng phân tích và tham vấn. Một quan chức Nhà Trắng chia sẻ, dù đã nhận được một số đề xuất khả quan từ nhóm chuyên gia, nhưng chính quyền vẫn cần tính toán thật kỹ trước khi đưa ra bất kỳ thông báo nào về hạn chế đi lại và mở cửa du lịch với các quốc gia khác. Chúng tôi đã đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng thành công, nhưng chúng tôi vẫn muốn đảm bảo sự an toàn và tính bền vững khi quyết định mở cửa du lịch quốc tế, người này chia sẻ. Cũng tại Mỹ, một sự vụ đáng chú ý mà FBNC đã đưa tin vào hôm qua, đó là cựu Tổng thống Donald Trump đã chính thức khởi kiện tập thể đối với Facebook, Twitter và YouTube, tuyên bố rằng ông và những người khác thuộc Đảng Cộng Hòa đã bị kiểm duyệt một cách vô lý, vi phạm luật tự do ngôn luận xét theo tu chính án thứ nhất của Mỹ. Thế nhưng các học giả pháp lý cho rằng trường hợp của ông có khả năng thất bại. Đầu tiên, theo Paul Barrett, Phó Giám đốc Trung tâm Kinh doanh và Nhân quyền NYU Stern cho biết, tu chính án thứ nhất của Mỹ chỉ áp dụng kiểm soát hành vi chỉnh sửa ngôn luận của chính phủ, chứ không ngăn các tập đoàn tư nhân không được phép chỉnh sửa nội dung trên nền tảng của họ.
Thứ hai, đối với các nền tảng truyền thông xã hội sẽ bị ràng buộc theo mục 230 của đạo luật về khuôn phép trong thông tin năm 1996. Theo đó, các nền tảng xã hội sẽ được phép kiểm duyệt các dịch vụ của họ tùy thích, miễn là họ đang hành động thiện chí. Luật nói chung cũng miễn trừ trách nhiệm cho các công ty Internet đối với những nội dung mà người dùng đăng tải. Điều luật này cũng là thứ mà ông Trump tuyên bố không đồng tình nhiều lần. Còn theo Eric Goldman, giáo sư luật tại Đại học Santa Clara ở California, đã nghiên cứu hơn 60 vụ kiện tương tự nhằm tìm cách kiện các công ty Internet vì đã chấm dứt hoặc tạm ngưng tài khoản của người dùng và tất cả đều thất bại. Ông nói rằng các vụ kiện của ông Trump cũng không có khả năng đi xa. Theo Barry Elderman, một luật sư của Liên đoàn Tự do Dân sự Mỹ ACLU, nói rằng vụ kiện là vô ích vì các nền tảng chính là các tổ chức tư nhân. Họ có quyền kiểm soát nội dung mà họ xuất bản. Elderman nói thêm rằng ông Trump đã dựa vào các cáo buộc vô căn cứ rằng các nền tảng xã hội này chịu áp lực từ chính phủ đương nhiệm trong việc kiểm duyệt nội dung của họ. Facebook, Google và Twitter hiện đều từ chối bình luận. Chuyển sang thông tin khác, thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban Thượng viện của Brazil vừa ra lệnh bắt ông Roberto Dias, cựu giám đốc hậu cần của Bộ Y tế nước này, vì cho rằng ông này đã có dấu hiệu tham nhũng trong quá trình xử lý khủng hoảng Covid-19. Trong cuộc điều tra sai phạm của chính phủ Brazil khi ứng phó với đại dịch, ông Dias bị Thượng viện cáo buộc đã đòi tiền hoa hồng $1 đối với mỗi liều vaccine để có thể bật đèn xanh cho việc ký kết hợp đồng mua 400 triệu liều vaccine AstraZeneca. Chính vì cho rằng vị cựu giám đốc đã khai gian dối trong cuộc điều tra của Thượng viện, ông Omar Aziz, thượng nghị sĩ liên bang Brazil đã ra lệnh bắt giữ người này để phục vụ điều tra. Các thượng nghị sĩ đã yêu cầu ông Aziz xem xét lại lệnh bắt giữ cựu giám đốc Dias vì cho rằng đây là hành động lạm quyền, nhưng Chủ tịch Thượng viện không thay đổi quyết định của mình. Tòa án tối cao cũng đã phê duyệt tiến hành một cuộc điều tra về vai trò của Tổng thống Jair Bolsonaro trong thương vụ này. Ông Bolsonaro phủ nhận mọi hành vi sai trái. Hiện Ủy ban Thượng viện Brazil cũng đang mở rộng điều tra các vấn đề liên quan tới hợp đồng mua vaccine Covaxin của Ấn Độ. Đơn vị này đã triệu tập lấy lời khai đối với một loạt các cựu bộ trưởng và đương kim bộ trưởng y tế đã tham gia vào chiến dịch đối phó với Covid-19 trong suốt một năm qua. Trong một nỗ lực liên quan đến vấn đề bảo vệ môi trường của Trung Quốc, vừa qua, nước này đã công bố kế hoạch thúc đẩy nền kinh tế vòng tròn trong 5 năm tới, nhằm mục đích thiết lập một cách cơ bản hệ thống tái chế tài nguyên ở nước này vào năm 2025, như một phần trong nỗ lực đạt được các mục tiêu cao nhất và trung lập về carbon. Kế hoạch do Ủy ban Cải cách và Phát triển Quốc gia đưa ra chỉ rõ rằng mức tiêu thụ năng lượng và nước trên một đơn vị tổng sản phẩm quốc nội của Trung Quốc sẽ giảm lần lượt khoảng 13,5% và 16% vào năm 2025 so với mức năm 2020. Hiệu quả sử dụng tài nguyên sẽ được cải thiện đáng kể vào năm 2025, với nền kinh tế vòng tròn đóng một vai trò lớn hơn trong việc đảm bảo an ninh tài nguyên. Theo kế hoạch, lượng giấy phế liệu và thép phế liệu được sử dụng sẽ lần lượt đạt 60 triệu tấn và 320 triệu tấn vào năm 2025, trong khi giá trị sản lượng công nghiệp của ngành tái chế tài nguyên sẽ ở mức 5.000 tỷ nhân dân tệ, tức khoảng 771,6 tỷ đô la Mỹ. Kế hoạch cũng đưa ra các dự án và nhiệm vụ chính để phát triển kinh tế vòng tròn trong 5 năm tới, bao gồm đổi mới công nghệ và thiết bị quan trọng, xử lý ô nhiễm nhựa, đóng gói nhanh thân thiện với môi trường và tái chế pin. Trung Quốc đã công bố mục tiêu đạt đỉnh lượng khí thải carbon dioxide vào năm 2030 và đạt được mức độ trung hòa carbon vào năm 2060, với nhiều lĩnh vực khác nhau đang đẩy nhanh quá trình chuyển đổi carbon thấp. Thưa quý vị, nói đến vấn nạn môi trường, như FBNC đã đưa tin, khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương bao trùm nhiều bang của Mỹ và Canada đã ghi nhận nền nhiệt cao kỷ lục, có nơi lên tới 49,5 độ C như ở Lytton thuộc tỉnh British Columbia của Canada. Hàng ngàn người thiệt mạng, hàng trăm cánh rừng bị thiêu rụi. Mới đây, các nhà khoa học đã cảnh báo những thảm họa này có thể tái diễn nếu tình trạng biến đổi khí hậu không được giảm thiểu. Trong một công trình nghiên cứu, Tổ chức Liên minh Thời tiết Thế giới WWA khẳng định các khí thải nhà kính sinh ra trong các hoạt động của con người chính là nguyên nhân làm gia tăng 150 lần khả năng xảy ra nắng nóng ở Mỹ và Canada. Theo các nhà khoa học, cứ 1.000 năm thì hiện tượng này mới diễn ra một lần, nhưng nếu tình trạng phát thải khí nhà kính vẫn tiếp diễn như hiện nay, thì những sự kiện cực đoan tương tự như ở Bắc Mỹ sẽ tiếp tục xuất hiện chỉ sau 5 đến 10 năm nữa. Tác giả Friederike Otto, nhà khoa học nghiên cứu khí hậu tại Đại học Oxford cho biết, chúng ta cần nhận thức rằng nắng nóng kỷ lục là hiểm họa chết người và chính quyền các thành phố cần chuẩn bị phương án để ngăn ngừa thiệt hại về người và tài nguyên. Vào cuối tháng 6, đợt nắng nóng khủng khiếp bao trùm các khu vực của Hoa Kỳ và Canada, khiến đường dây điện nóng chảy, hàng trăm người chết, hàng ngàn cánh rừng đã bị thiêu rụi. Thiệt hại từ thảm họa chưa được khắc phục, thì một đợt nắng nóng khác dự kiến sẽ tiếp tục đổ bộ vào các khu vực của Canada và Hoa Kỳ vào cuối tuần này. Biến đổi khí hậu đang làm cho các đợt nắng nóng xuất hiện thường xuyên hơn, kéo dài hơn và cũng khắc nghiệt hơn rất nhiều.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 9 tháng 7 trên kênh FBNC. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Thu Thủy xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.